Bản thân chúng ta ai cũng có những câu chuyện, những trải nghiệm mà hiếm ai có thể hiểu được. Đã từ rất lâu rồi, mình rất muốn kể cho mọi người những câu chuyện về cuộc sống của những người ở Đà Lạt. Cuộc sống này có màu mỡ hay không? Vì sao họ lại chọn cuộc sống này? Rồi giờ phải không? Đây cái này không? Theo lời chị chỉ là từ cái chợ Phát Chi á, mình chạy theo cái đường bê tông nhỏ này nè, thì thấy cái đây nhà có gỗ. số nhà cũng không biết. cái nhà gỗ, chị nói là cái nhà ốp gỗ, cái cửa màu trắng là giống cái nhà này nè, nhưng mà giờ không thấy để tên để dâu gọi chị thử ai. Hết quá đi. Lần trước có điện thoại. Alo. Dạ, alo, chị ơi, em tới là chị. Đang ở đâu? Đang tới chỗ nào rồi? Thì em đang đứng cái nhà có cái cửa màu trắng á, đúng không? Đúng rồi. Bên cạnh có một căn lều màu bằng gỗ đó, thấy không? Dạ, đúng rồi, đây bên trước này. Rồi, chị mở cửa. Dạ, lạnh không? Dạ, lạnh đó trời. Trước đây nhiệt độ nó lạnh hơn trên thành phố. Ý, có con mèo kìa. Em có dẫn theo con chó nữa, em mới thả nó ra mà chạy đang mất tiêu rồi. Ôi, Lan ơi, có con mèo kia làm bạn là nó sẽ... Lan ơi. Lan. Trời ơi. Đây mắc chơi với chó hàng xóm rồi, kệ đi. Đâu mấy từ kia chạy cho sân rộng trong vườn. Đi, vô. Ủa chị mới dậy luôn hay sao? Chị em lại chị mới dậy. Đâu, chị dậy trước đấy rồi. Có khách đặt phòng thì mình phải lo dậy sớm chứ. Ồ, đi cái ban công này đẹp quá. Ồ, cái này đẹp quá. Trời, cái chỗ mở ướt này dâu ta. Nè. Dâu đi theo con. Nó cũng là ngắm bình minh. Mình hả? Ủa chỗ này là mình ngồi chung hay sao chị? Cái ban công này nè. Đúng rồi, tức là chỗ này là để sử dụng chung cho cả mấy phòng. Đây, nhận phòng đi đã. Nhìn thấy cái ban công là hào hứng quá rồi, quên mất cái vụ nhận phòng. Là phòng của tụi em hả? Đúng rồi, phòng hai đứa đấy. Rất là tối ngủ hoặc là sáng thức giấc giờ này thì có thể là nắng sẽ chiếu vào phòng hơi nhiều. Buổi trưa thì em phải kéo đèn, chứ còn đâu buổi sáng với buổi tối là để Mấy bóng hoa cúc nó mi đẹp quá. Cái này chị trồng lâu chưa? mới đâu. Cái phòng em nhìn ra nhìn cái view này đẹp lắm mà. Đây mọi người coi này, em mới bắt được cái gì nè. Ở đâu vậy con? Vui vậy. Nãy giờ đi đâu vậy? Đi chơi với chó hàng xóm. Mới về đây đã có bạn rồi hả? Tên Lành. Lanh chanh. Nó là lanh chanh chứ không phải là lanh. Mới về đi kiếm bạn hàng xóm chơi liền. Cưng quá. Có sợ nó phá hoa không? Không đâu. Không sợ thả nó ra. Cho chơi với con lai của chị kìa. Phòng mình được cái view của Hoa Cúc Phòng Viên này nè. Đã ha. Ở đây một kính á. Có phòng này chị tự trồng luôn hả? Đẹp quá. Anh ngắm hoa đủ rồi, lại đây uống cà phê này. Vừa uống vừa ngắm. Ở đây có cà phê hả? Có, cà phê của nhà chị trồng. Ồ, hay ta. Vô đây tặng mỗi bạn một ly này. Sướng quá, ngày này muốn uống cà phê sáng tôi kêu ly chứ. Em mặc dù là em hay bị say cà phê lắm, nhưng mà bữa nay em cũng sẽ uống thử. Được không vậy? Uống được vậy? Quá. Đây, uống trà trước này. Ô mai. Ô mai. When you carved our initials in a tree, though you wanted our full names initially, when you tried to get me out of bed, Cà phê đến rồi. Đây là món khoái khẩu của sinh tử. Em tụng em uống sữa. to do. I hope that you know that to me they work out like you want them to. So I hope you know this by now, but I'll still always try to show I'm here. Mới ngồi xíu mà gió nó thổi hù lạnh quá trời. Lạnh quá. Nắng lên vậy mà vẫn còn lạnh à? Dạ. Ngồi gió thổi lạnh á. Cái khu đồi chè này lạnh quá. Ở đây bao giờ nhiệt độ cũng thấp hơn trên phố khoảng 2-3 độ đó. Khu này cao nhất mà. Rồi ra lấy cái bắp đi vô.
Nó ngồi uống mấy ngụm cà phê mà gió cứ thổi lùng lùng. Ở đầu mát rồi ngồi xuống lặng bên rung bên trên ngồi luôn. Thì ok. Chị Kim Anh ơi, em cũng có cho chụp hình đó. Mấy tấm hình này thì có chị chụp hả? Này chị đâu trình độ mà chụp được những bức hình như vậy. Em nhìn thấy mà xem rất là nghệ thuật. Nhìn rất là hay nha, nhìn nó. Cái này là của một khách từ Hà Nội vô đây. Anh đấy thì cũng vừa là phóng viên, rồi vừa một dạng như là nhiếp ảnh gia nghiệp dư ấy, nhưng mà anh cũng nhiều tác phẩm rất là đẹp. Rồi lấy đâu trên nè. Ngoài Cầu Đất thì đồi chè ra đi đâu ta? Ở đây có chỗ nào khác trơn chị? Tại tụi em biết đồi chè Cầu Đất thôi à. Cái điểm mà du lịch có tên trên bản đồ ở đây thì ngoài đồi chè ra đi xích lên này mới có suối Hồng. Dạ. Nhưng mà nếu mà xuống đây mà thích đi chơi kiểu như đi phượt ấy, đi tự nhiên á thì nhiều lắm. Còn nếu mà đi phượt đi tự nhiên đây thì em cũng thích tự nhiên à. Nếu mà chạy xe đi đường được thì theo chị đi. Được chứ. Được chứ. Có món nào được không? Đấy là đi rừng là mình đi đâu, tức là mình đi chơi đó chị. Tức là đi vô lịch không hay sao? Nó có nhiều điểm để đi nhưng mà hôm nay thì chị đang định đi vô chị làm một số việc ở trong dãy của chị á. Vào đấy cũng thú vị lắm ạ. Nếu mà thích thì đi theo chị luôn. Nghe được ấy. Tức là chỉ có cái rẫy trong hả? Trong đó có rẫy và có một cái nhà sàn bằng gỗ ở trong đấy luôn. Chị trồng cà phê. Ồ, tức là chị vừa làm cà phê. Đúng rồi, đây cà phê của chị nè. Cái gì vừa làm cà phê vừa làm homestay luôn. Làm thêm thôi mà. Làm thêm hả? Homestay này thì cũng gọi là làm cho vui tại vì chị ở có một mình. Ủa, chứ tức là chị ở đây trước giờ có mình thôi hả? Tại vì bé nhà chị nó đi học Sài Gòn rồi. Thành ra chị ở có mình thôi. Dạ. Đi vô đấy thì nếu mà đi theo chị đi làm á là phải ở đến khoảng 5 giờ ra được không? Là chị thường chị đi làm là từ sáng tới chiều. Đúng rồi. Buổi trưa thì chị nấu ăn trong đấy luôn. Ủa, tức là thường là sáng mấy giờ chị đi? Thông thường thì 7 giờ chị đi. Nhưng mà tại có khách thì mình ở nhà mình lo khách đã. Nếu khách có nhu cầu thì dẫn đi chơi, còn không thì như mà em tự đi chơi được thì chị đi làm. Còn mà em mà thích đi với chị thì đi luôn. Ok. Giờ tranh thủ uống cà phê đi, chứ trễ rồi nha. Uống cà phê rồi đi ra ăn sáng mua thức ăn luôn. Ok. To show I'm grateful for you and the things you do. Though I know there are a million love songs, and they are from people just like me. Mấy cái cây thông mà nó còn nằm ở dưới không? Từ dưới cái cầu bê tông đấy hồi đấy là có 2 cây thông đặt vào nhau, bắt lại thành cái cầu thôi. Mà nó sao chạy xe máy được chị? Nhưng mà mọi người vẫn cứ chạy thôi, chỉ là chạy không mà còn chở nặng nữa, chở phân, chở cà phê, chở người. Đi thì được rồi đó. Còn em là chỗ này là rất nhiều người là lọt tóm ở đây rồi có người xuống vớt. Còn những khi mà ra chở công hái cà phê đấy, tống 3 là rớt một cái ủng đấy là thôi. Tức là phải có mấy người xuống vớt. Thế bây giờ làm thành cái cầu như này nó hùn nhau lại rồi tự làm đấy, tự làm để lấy lối đi. Chứ không cứ mùa mưa mà nước lũ nó dâng một cái là nó đưa cái cầu like me. Though there's probably times just like this one, I still gotta tell. Đấy, cái tóc nữa. Tóc, ổi. Rồi mấy cái cây này là chị vô là chị tưới là cây đào năm nay nó bị hết mưa sớm này cho nên nó ra bông trễ này, thấy không? Nhiều quá, cây xoài, cây mít nè. Nhìn mấy trái mít thấy thương không? Mít á. Còn kia cây mắc ca, lát nữa xuống cái cây mắc ca nhìn đẹp lắm. Cái cây mắc ca hả? Em tới là em sẽ thấy luôn chùm trái không? Cây xoài này để luôn cho nó đừng nhiều nước chút. Cho nên mấy năm nay làm cà phê cái giá nó thấp như vậy là người ta lỗ không à? Năm nay thì đỡ hơn chút. Năm nay là được giá hơn chút đấy. Cuối mùa này là thấy giá cả nó lên hơn chút. Cà phê là cái tiền phân bón nó nhiều không chị? Cái tiền mắc không? Giống như bên em làm lúa thì tiền phân bón cũng nhiều. Như mà nó chăm nhiều hơn này. Cái vườn của nhà chị đây là bỏ phân một năm nó hết khoảng 10 mấy triệu. 50 mấy triệu. 14-15 triệu tiền phân. Bỏ làm 4 đợt đi. Một đợt đầu tiên là phân vi sinh, rồi mấy đợt sau là... Ủa tính ra nó có lời thì thuê không rồi? Thuê không là em lỗ chứ em không có lời. Em tự đi làm thì giống như là cái ngày công của em á, em đi làm
nhà nước hay là em đi làm cái gì thì em được 200 thì em làm cái này em được 100.000 thôi. Thấy người ta làm dịch vụ kinh doanh đó có lợi hơn mình làm trồng trọt. Nhưng mà chị thích cái vườn này lắm, giống như là nó là một cái nơi để mình nghĩ là mỗi lúc mình mệt, mình buồn hay cái gì đấy là mình đi vô đây. I'm allergic, I guess you know this too late. Though I know there are a million love songs, and they are from people just like me. Though there's probably times just like this. Ủa, Rất là chị nghe giọng chị là giờ mới thấy giọng chị Kim Anh lạ ta. Chị hình chị như không phải gốc ở đây mà. Không phải người Đà Lạt à? Không, chị gốc Hà Nội mà. Mới là dân Đà Lạt được 11 năm nay thôi. Trời ơi. Mới 11 năm thôi à? Ừ. Chị biết sao không? Em thấy kiểu giống như là cái cách cư xử á, thì cái cách ứng xử của chị á, thì giống như là giống người Đà Lạt rồi đó, người gốc Đà Lạt nha, chứ không phải bị du lịch hóa. Nhưng mà theo em thế nào nó là cái đặc trưng của dân gốc Đà Lạt, cái cách ứng xử á? Theo em nhận xét á, cá nhân em thôi. Theo em thì cái sự nhiệt tình á, thân thiện á của chị á, em cảm giác là nó giống người Đà Lạt ở điểm đó. Vậy là em cũng giống chị. Tức là khi chị tới đây là chị cũng bị ấn tượng ở cái đó nhiều nhất. Nhiều người thích Đà Lạt là thích vì đẹp này, thích vì khí hậu, thích vì nhiều thứ. Nhưng mà cái thứ mà mình ấn tượng sâu sắc nhất đấy cũng là cái cách thân thiện, ứng xử thân thiện của người Đà Lạt, chất phác ạ. Nhất là cách đây 11 năm mà khi chị tới á. Chưa bị du lịch hóa nhiều đúng không? Dễ thương lắm. Mấy năm lắm mà. Dễ thương lắm. Nghĩa là người ta tử tế mà một cách là mình cảm giác như là nó chỉ trong chuyện thôi. Lần đầu mình gặp chị ngoài đời. Câu chuyện đó chị còn nhớ không? Chị nhớ chứ. Không quên được luôn á. Cái buổi đầu tiên mà bước chân tới Đà Lạt á, hồi đó là chị đang từ Sài Gòn chị lên. Ta là gốc Hà Nội nhưng mà chị cũng ở Sài Gòn cũng gần 20 năm rồi. Ủa mà chị lên Đà Lạt làm gì? Thì chị đi chơi, chị làm khách du lịch. Hôm đấy là đang từ công ty đặt vé. Đáng ra là chị đi chuyến 11 giờ trưa, nhưng mà sau rồi có chút trục trặc trong công việc á, chị đi không được. Là phải 1 giờ chiều bắt đầu chị mới lên xe được, chị đi xe Phương Trang á. Mà lên tới bến xe là khi đó là khoảng 11 giờ đêm rồi. Xe em đấy nó cũng chạy chậm. Mà cái nơi mà chị đến là một cái người mà người ta cũng quen chị, mà người ta sống ở dưới khu dưới này chứ không phải trong thành phố đâu. Thành ra là lên đến nơi đã khuya rồi, dọc đường là mình lo, mình nghĩ là chứ mình chả biết là cái chỗ mình phải đến nó là một cái chỗ như thế nào, tại vì đấy cũng là lần đầu tiên chị đi Đà Lạt nữa. Lần đầu tiên chị đi nữa, cho nên là mông lung dữ lắm. Và trên phố thì còn có số nhà, có tên đường đúng không? Dễ tìm. Còn đằng này ở vùng ven. Thế xong rồi chân ướt chân ráo như vậy mà đêm hôm như vậy thì mình đi về kiểu gì? Chị cũng hỏi trước. Chị bảo là từ đó về thì nó có phương tiện gì để đi. Thì bạn kia cũng nói là có thể là đi taxi hoặc là thôi để bạn kêu người nhà bạn lên đón. Nhưng mình nghĩ là lạnh lão như thế xong bắt đầu lại đi cái giờ đêm như thế mình thấy phiền người ta quá. Nên chị bảo là thôi không thì để chị thuê phòng ở trên phố chị ngủ lại đi. Xong rồi mai chị xuống. Hai chị em trao đổi với nhau qua điện thoại. Trong lúc trao đổi như thế thì cũng có nói những cái địa danh á, ý là nhà tôi ở khúc này khúc kia, gần nhà ai này nọ, gần nhà hàng nào ví dụ vậy. Thế là vô tình một cái anh cũng là khách thôi, anh nằm ở cái giường kế bên á. Anh đang nằm, mình cũng tưởng anh ngủ, nhưng mà tự nhiên anh quay ra anh bảo thôi đừng có lo, để đấy tôi trở về tận nhà cho. Nhà tôi cũng ở đó. Thì ai dám đi. Ai dám đi. Lúc nó đang trên xe. Ủa mà ý là chị có quen anh đó không? Đâu có biết đâu. Không hề biết mà suốt cả chặng đường là cũng chẳng nói chuyện với nhau, không có làm quen. Nhưng mà ý là khi mình trao đổi qua điện thoại thì anh ấy thấy mình có vẻ là lo lắng về cái đoạn đường dài như thế rồi đêm hôm thế này thế kia. Cũng vô tình anh cũng nghe là nhắc đến một vài cái địa danh á. Rồi anh bảo ôi nhà tôi ở đó đấy, lát có gì tôi trở về tận nhà cho chứ sợ cái gì. Thế mình ngạc nhiên. Ai dám đi tự nhiên không quen biết gì hết mà chị phụ nữ mà cũng không dám từ chối. Thực ra là thấy người ta nhiệt tình vậy, mình sợ là kiểu nhỡ người tốt thiệt thì mình từ chối thì người ta giận sao. Cười thôi. Thế xong rồi ông ấy thấy mình nghi ngại, đúng là cái dân Sài Gòn thiệt đấy, cái gì cũng sợ người ta giúp mà cũng còn sợ nữa. Thôi đưa điện thoại đây tôi nói chuyện cho.
kiểu vậy giống như là ta nói như là kiểu mình sợ bắt cóc này mà thì mình ý là mình ở Sài Gòn thì những cái tệ nạn đó nó ông nói có. Mình đấy, ông bảo tôi không có mang bán đâu mà phải lo. Thế ra ngoài đưa điện thoại cho ông nói chuyện với cái người mà chị quen á. Thế xong rồi hai người trao đổi với nhau rồi ông ấy hỏi chứ nhà đâu, thì người kia nói thì ông bảo thì tôi đấy này, tôi là người này tên kia đấy, người ta nhắc tên người ta ra. Thế cô kia cô mừng quá, cô bảo ôi vậy thì cảm ơn anh nhé, anh đưa bạn em về với. Thế xong rồi lại đưa điện thoại lại cho chị, xong rồi cô kia bảo chứ thôi lên xe anh đi, mừng quá rồi, có người đưa về tận nơi không sao đâu. Thế chị bảo đi được không? Cô kia bảo được, không sao đâu, đi người ta ở đấy, hàng xóm đấy, hàng xóm ở đây rồi cho nên không có ngại gì đâu. Thế xong rồi anh kia buồn cười quá, anh bảo bó tay luôn. Người ở đây người ta không phải như các nơi khác đâu, anh ấy nói thế. Mà anh ấy cũng ít lời lắm. Thế xong rồi mình thấy nói chuyện xong xuôi rồi thấy anh cầm điện thoại anh gọi về cho người nhà anh bảo ê lát lên bến xe cầm thêm cho anh cái áo ấm, chứ có cái cô này cô Sài Gòn cô lên mà thấy cô mặc mỏng lắm chắc chị không nổi đâu. Thế mình cũng nghĩ ngay ông này ông nhiệt tình thiệt mà ông tốt thiệt á. Là lúc đấy là thấy vững bụng rồi nghe. Có người bảo lãnh xong rồi lại thấy cái cách xử sự của người ta đấy. Tử tế ngoài sức tưởng tượng của mình luôn. Thế đến sáng hôm sau ngủ dậy mới kêu bạn vào thôi dậy sớm một xíu đi vòng quanh để ngó, tại vì chị cũng có ý định là chị sẽ lên đây. Nên là chị mới đi chị ngó một vòng. Ra đường thì gặp cái xe người ta bỏ hàng lúc sáng sớm đó. Hồi đấy là họ hay lấy hàng đơn dương lên á, chạy lên nè, thấy nè, tới cửa nhà này vứt một cái thùng xuống, tới cửa kia treo một cái bịch, bỏ một cái bao, họ cứ bỏ dài bên đường á. Thế mình bảo ủa, thế bỏ thế này thì không sợ mất trộm mà sao mà bỏ vậy? Thế cô kia có cười, ai mà lấy của ai? Lỡ mà có quên thì ngày mai vẫn còn. Thế mình bảo lạ vậy hả? Có chuyện đó nữa hả? Thì đó, bỏ hàng là cứ vậy đó. Ví dụ như là nhà mình ở khúc này gì, người ta chở hàng lên là người ta thảy đấy trước cửa nhà mình thôi, lúc nào mình lấy thì lấy. Cái ấn tượng mạnh nhất của chị là như vậy đấy. Mà chị cũng liều nữa. Nghĩa là chưa biết là mình sẽ phải kiếm sống bằng cách nào. Nhưng mà chỉ vì là mình thấy là cái môi trường thì quá ok rồi. Rồi con người nó giống như vậy. Thành ra mình mới nghĩ cái nơi này mà mình đem con mình lên đây thì tuyệt vời luôn á. Ủa mà ý là em vẫn bất ngờ ấy, tức là chị tức là thật sự là chị quyết tâm tới vậy luôn. Ý là chị đi tới Đà Lạt một lần thôi, nhưng mà cái gì mà tại sao chị lại quyết tâm về Đà Lạt tới vậy á? Thực ra là khi mình lên đây nó cũng có một cái sự suy nghĩ nó dài lắm rồi. Tức là chị đã nghĩ trước đây rất là lâu. Còn cái chuyến mà chị đi lên á chỉ là chị khảo sát để xem là được hay không được thôi. Chứ còn trong đầu chị là cái suy nghĩ là phải chuyển đến đây là chị đã ấp ủ cũng cả một thời gian rồi. Tại cái lý do của chị lên Đà Lạt á, nó không giống như mọi người. Tức là đi du lịch cũng không giống như những người khách du lịch khác. Tức là khi người ta đi du lịch là người ta sẽ tìm những nơi đẹp, hoặc là người ta trải nghiệm những cái gì đấy gọi là nó thú vị, hoặc là ăn những món ăn ngon, đúng không? Còn chị đi du lịch là với một cái tâm trạng nó khác hẳn mọi người, nó không giống ai hết á. Nghĩa là khi đấy chị chẳng hề có cái tí gì gọi là vui vẻ, hưởng thụ gì cả. Mà là đi để tìm một cái vùng đất mới cho mình rồi cho con của mình. Sài Gòn đem lại cho chị rất nhiều thứ. Nghĩa là kiếm tiền dễ này, rồi chị cũng có nhà cửa ở dưới, mọi thứ đều ổn định, hộ khẩu chị cũng có ở dưới. Nghĩa là mọi thứ đối với chị là đã đi vào một cái gọi là người ta bảo là an cư lạc nghiệp rồi đấy. Nghĩa là không đến cái mức là mình phải bỏ để mà mình đi vì một cái lý do gì khác. Thế nhưng mà ngược lại, cái thứ mà Sài Gòn nó không mang lại được cho chị, tức là cái sức khỏe. Nghĩa là nói thì cái chuyện nó cũng là một cái chuyện nó không được vui vẻ cho lắm. Nghĩa là năm 2005 á, là chị bị ung thư dạ dày. Nghĩa là khi phẫu thuật đó thì họ đem cái mẫu bệnh phẩm của chị họ đi họ thử với lại hóa chất, thử với thuốc thì là nó kháng thuốc. Xong bác sĩ cũng giải thích với chị, với gia đình, tức là cái thể ung thư của chị là thể tế bào nhẫn. Là nó... Tế bào nhẫn là sao? Mình chưa hiểu lắm. Nó là một cái danh từ trong y học thôi, mình cũng chẳng hiểu. Nghĩa là ngành y thì người ta sẽ hiểu rõ hơn mình. Nhưng mà họ sẽ giải thích nôm na với mình, tức là nó kháng thuốc cho nên là cái rủi ro nó sẽ cao hơn là những cái dạng khác. Bởi vì thông thường em thấy là mỗi khi mà bệnh nhân ung thư á, sau phẫu thuật là người ta sẽ có điều trị hậu phẫu là hóa trị và xạ trị, đúng không? Thì cái hóa trị và xạ trị là để nó tiêu diệt tất cả những cái mầm bệnh nó còn sót lại mà trong quá trình phẫu thuật á. Có thể là bác sĩ người ta còn sót lại trong cơ thể mình á, là nó sẽ tiêu diệt nốt, nó tiêu diệt triệt để. Còn như chị thì do nó kháng thuốc cho nên là bác sĩ kêu là thôi ngưng điều trị. Thế thì ở ngoài Hà Nội chắc được độ 6 tháng á.
Tức là khi đó là cái cơ thể của chị bắt đầu nó tạm thời gọi là nó bình phục đi được rồi đấy. Đó, chị nói là thôi để chị đi vào Sài Gòn. Đâu ai cho đi đâu. Đi Sài Gòn chị đi làm hay sao? Tức là hồi đấy là chị đã có nhà trong đấy rồi, chị có công việc trong đấy rồi. Khi bị bệnh thì chị mới ra Hà Nội chị điều trị mà. Thế nên, nói đi thì không ai cho đi, cũng nói dối. Thôi cho con vào, con thu xếp con bán nhà để rồi con ra. Mọi người cũng lo dữ lắm. Nhưng mà rồi cũng không ngăn được, nói chung là không ngăn được thì thôi cũng để cho mình đi. Thế vào đến Sài Gòn thì nghĩ là thôi không ra nữa đâu. Bây giờ nếu mà ra ngoài Hà Nội á, cái áp lực từ người thân á, nó gây cho mình mạnh lắm. Nghĩa là ai cũng coi mình là một bệnh nhân nặng. Họ chăm sóc mình kỹ lưỡng lắm. Ăn uống phải có tiêu chuẩn riêng, nhất là mẹ chị. Nói chung là chăm sóc từng ly từng chút luôn á. Bữa ăn là luôn luôn là có một cái dĩa thức ăn riêng cho mình. Nghĩa là bà sưu tầm đủ mọi thứ. Cái gì mà người ta nói là tốt cho bệnh nhân ung thư là bà lo hết cho mình. Thành ra là mình bị cái tâm lý, nghĩa là luôn luôn mình cảm giác mình là người bệnh, không lúc nào mình quên được cái ý nghĩ đó. Không quên được căn bệnh mình. Đấy, tức là mình không vứt được nó ra khỏi đầu của mình. Lúc nào mình cũng nghĩ là tôi yếu lắm rồi, là cái bệnh kia nó đang thế này thế kia. Là mình cái áp lực mình cảm giác y như là một cái án treo nó cứ lơ lửng trên đầu ấy. Nó mệt mỏi, cho nên chị mới điện về, chị bảo thôi chắc con không về nữa đâu. Mọi người cũng phản đối nữa lắm, chị bảo nhưng mà con thấy ở trong này cái khí hậu nó hợp với con hơn ngoài đấy. Mình cứ đưa cái lý do sức khỏe của mình ra để mọi người đừng có ngăn cản nữa. Mà khí hậu trong này dù sao quanh năm nó ấm áp như vậy á, nó không bị mùa đông rồi thế này thế kia thì nó sẽ tốt hơn cho con. Thế là con không về nữa đâu. Thế nhưng mà cái môi trường thành phố á, thì cái ô nhiễm này nó nhiều. Rồi sau nữa là cái chế độ ăn uống của chị. Mặc dù mình biết là mình nên ăn cái gì, rồi là thức ăn sạch nó như thế nào thì tốt cho mình, nhưng mà dưới đấy nó không thể đảm bảo được. Em biết rồi đó. Nghĩa là rau củ quả em không phân biệt được cái nào có thuốc cái nào không. Mà mình với cái mức lương của mình cũng không thể nào mà mình tới những gọi là cửa hàng rau sạch hoặc là những cái nơi uy tín để mà mình mua. Mình cũng không đủ điều kiện để mà mình xài sang giống như vậy. Tại vì mức lương của chị hồi đấy là có 3,5 triệu một tháng chứ nhiều. Cái thời kỳ đấy là có 3,5 triệu một tháng thôi. Làm tăng ca nữa thì mới được khoảng 4,5 triệu. Thành ra là mình thấy giống như là cứ đang mỏi mòn để chờ đợi một cái ngày nào đấy mà cái rủi ro nó đến. Thế suy nghĩ giống như vậy rồi. Cũng công việc nó cũng có áp lực chứ không phải không. Mặc dù là nó nhẹ nhàng, nó vừa sức nhưng mà nó cũng có áp lực. Thế mình nghĩ là giờ cứ sống như thế này nó cũng không khá hơn được. Nghĩa là nó cũng cứ tầm 41 kg, 42 kg. Xong rồi nay đi khám bệnh thì bảo là đợt này tốt, đợt sau đến là lại thôi đợt này là lại sức khỏe có vấn đề. Nghĩa là mỗi một lần đi tái khám nó khác nhau chứ nó không phải là... Tức là mỗi lần mà đi tái khám mà người ta nói giống như là tốt, cái mình cảm giác tinh thần mình lên. Người ta kêu có vấn đề cái là thấy trời sợ chết luôn. Mà em thấy là những cái thứ mà mình không kiểm soát được, chẳng hạn như là ô nhiễm không khí này, hoặc là thức ăn bị nhiễm hóa chất này, những cái thứ đấy nó nằm ngoài cái khả năng của mình rồi. Mình muốn nhưng mình không thay đổi được. Thế chị cũng nghĩ nhiều về cái đấy. Chị mới nghĩ là giờ muốn kéo dài cái cuộc sống của mình thì mình phải tìm một môi trường khác rồi. Có thể là kiếm tiền thì nó khó hơn một chút, nhưng mà thà mình sống nghèo nhưng mà mình giữ được cái mạng sống của mình, rồi sau này là mình sẽ tìm cách mình vươn lên rồi mình lo được cho con mình. Thì mọi người cái đoạn mà đi lên Đà Lạt này thì cũng thôi rồi đấy, phản đối dữ dội luôn. 1, 2 là bắt phải về bằng được, không cho ở đâu, cứ kêu là ở trung tâm như thế lại bệnh thì nhiều khi bệnh tật có cái chuyện gì rủi ro đến bệnh viện có bác sĩ nó dễ đúng không. Tự nhiên lên một nơi xa xôi như thế, nhất là bố chị, ông lo lắm. 12 giờ đêm ông còn điện vào á, ông bảo con ơi bây giờ con về giúp bố đi. Nếu mà ở Sài Gòn mà khó sống thì con về Hà Nội, chứ bây giờ con mà đi như thế cả nhà lo, bố mất ăn mất ngủ luôn ạ. Chị đi là chị đi lén lút, nhưng mà đến khi mà phát hiện ra là việc đã rồi, hiểu không, là bây giờ yêu cầu chị quay lại. Rồi lúc đó ba chị nói sao? Ba chị ông kêu là thôi bây giờ ở Sài Gòn mà khó sống quá thì về Hà Nội. Còn cái chuyện học hành của con ông nói không sao đâu, về đây là bác nó hiệu trưởng, bác nó xin học cho dễ lắm, đi về không ở đấy nữa. Nó dậy rồi kìa. Đó mẹ nè, đó mẹ. Mẹ hả? Vậy ra hả? Ngủ nãy giờ rồi. Nãy giờ nghe lỏm chuyện người ta không à, ngủ say ghê. Đây thương nè, ở đây nha. Cho lên mình mẹ nó nằm đi. Mẹ chịu không? Chịu không? Có đi chơi hả? Có nhớ được cái gì không? Đi chơi hả? Nhìn mặt nó hài thế chứ. Ông ngủ dậy mà cái mặt ông tỉnh queo à. Ngủ đâu.
Cái 50 ha, chịu không? Ủa mà rồi sau đó rồi chị về Đà Lạt rồi giống như chị có duy trì cái chữa bệnh của anh không? Có chứ em. Nghĩa là đi tái khám thôi, chứ hồi đấy có đâu có dùng thuốc gì nữa đâu. Từ khi lên Đà Lạt á, thì cái tình trạng sức khỏe chị khoảng bao nhiêu lâu chị mới thấy là tình trạng sức khỏe mình nó ổn định hơn và nó khỏe hơn hẳn á? Cái tháng đầu tiên mà lên đây á là cái tháng mà chị buông xả ra hết á. Nghĩa là mình không suy nghĩ gì nữa, và sau nữa là cái kiểu mình cảm thấy là mình sung sướng á, mình sung sướng vì mình lên được cái môi trường như đó. Đúng rồi. Là cái tháng đầu tiên em biết chị lên được 49 kg. Từ nãy 40, 42, 41, 42 rồi. Chị vừa lên 49 kg, nghĩa là không lên đâu 8 kg luôn. Lên tháng đầu tiên đấy, nghĩa là không thể ngờ được nữa. Tại sao một tăng còn hơn cả em bé nữa cơ. Nghĩa là cái tháng đầu tiên chị tăng dữ rồi. Nghĩa là 8 kg. Ăn rồi đi chơi, ăn rồi ngủ rồi đi chơi. Nghĩa là giống như là mình chỉ gọi là mình đi mình làm quen thôi, chứ mình không có làm một công việc gì hết. Chưa làm. Với lại nói ngay ra là lúc đấy là cũng dụ được ông anh, ông gửi vào cho được 30 triệu, kể quả đáng tội. Ủa, ý là anh gửi vào là để chăm sóc chị hay gì? Anh không có biết là chị lên Đà Lạt. Chị dụ từ trước khi là cái chuyện chị trốn lên đây là bị phát hiện á. Nghĩa là chị chỉ nói là chị nghỉ làm công ty rồi chị muốn là mở một cái quán này chị buôn bán ở dưới Sài Gòn. Nên là chị cần vốn. Thì anh chị hỏi là thì cần bao nhiêu để mở một cái quán nhỏ. Thì chỉ chắc đủ cỡ 30 triệu đủ á. Anh chuyển 30 triệu thôi. Có 30 triệu thì mình ăn được rồi. Cái có 30 triệu là sắp cuốn gói Đà Lạt luôn. Đấy, tức là theo cái cách là lúc đấy là buông bỏ hết, không nghĩ gì hết ạ, chỉ có ăn và chơi, ăn và ngủ thôi. Cái tháng đầu tiên là như thế, xác định trước trong đầu mà, làm quen môi trường thôi chứ không có làm gì hết. Mà chị cũng liều thiệt chứ chị tức là chị là rồi xong rồi, nhưng mà chị cũng đâu có giấu hoài được hoài đâu, một thời gian là thì sao đúng rồi biết. Thì đó thì được có một thời gian ngắn sau là nhà phát hiện ra đó, thì bố chị mới bắt chị về đó. Là sao phát hiện được? Thì mọi người, anh chị hay đi công tác đó. Anh mới nói là đợt tới anh vào này ghé. Lúc đấy làm sao giấu được nữa, thì lúc đấy là bắt đầu phải khai rồi, và em đâu còn ở Sài Gòn nữa đâu, nên là chưng hửng tôi không ở Sài Gòn nữa ở đâu, em lên Đà Lạt rồi. Ở Đà Lạt là ở chỗ nào ở Đà Lạt? Đấy, bắt đầu thỏ thẻ dần, nói mỗi ngày nói một chút thôi chứ cũng không dám nói nhiều. Ý là ở đấy em có người quen ở đây rồi, em lên đây em đang định là em mua vườn em làm á. Không bảo mua bằng cái gì, tiền đâu mà mua. là sao mà được mà làm nữa. Thì đấy, với lại cái sức đấy thì làm gì nổi mà làm. Nghĩa là mọi người đưa ra rất nhiều câu, gọi là ý là từ nhỏ đến lớn đã bao giờ là làm cái công việc đấy đâu, mà tại sao mà bây giờ lại mạo hiểm kiểu đấy. Đúng rồi. Tức là mọi người thấy nó kinh khủng lắm á. Và sau nữa nhá, hỏi một cái câu mà rất buồn cười, đến bây giờ chị vẫn buồn cười. Anh bảo chứ thế từ nhà nọ đến nhà kia nó cách nhau mấy trăm mét. Tức là anh nghĩ là cái khu này nó xa xôi hẻo lánh á. Thì nghe nói là không phải là thành phố, mà nó cách thành phố đến mấy chục cây, mà 20 mấy cây, cho nên là nghĩ là mình cứ phì cười. Nghĩa là anh ấy tưởng tượng là nhà nọ đến nhà kia phải hú người ta mới nghe tiếng. Ý là như vậy đấy. Đó. Rừng núi hoàn toàn á, cho nên là sợ lắm. Xong rồi anh lại còn bảo chứ thế lỡ đêm hôm mà có cái chuyện gì đưa đi cấp cứu á, chắc là tới bệnh viện là chắc chết queo rồi. Cho nên là không cho ở. Không, mà cái này em cũng hơi thắc mắc, tức là giống như là bây giờ biết là ai cũng sẽ nói giống như là tích cực lên, lạc quan lên, nhưng mà bản thân mình đang bị bệnh, làm sao kêu mình giống như là bệnh nan y nữa, là sao kêu mình tích cực được, cái mình tâm lý của mình cũng ảnh hưởng chứ. Không, chị thì hơi khác một tí. Chị lúc đấy là chị suy nghĩ là không còn gì để mất. Giống như không còn gì để mất thì tại sao mà mình không làm? Chị nghĩ vậy. Nghĩa là cái cách này là cái cách giống như là cách sau cùng để mà mình tồn tại. Vậy thì mình phải thử chứ. Nghĩa là vào khi em bị dồn vào cái đường cùng rồi, chỉ còn một cái chỗ đấy để đi thôi, thì bây giờ mình phải đi chứ. Còn mình không thể quay đầu. Nghĩa là nếu mình quay đầu là mình chấp nhận mình thất bại, đúng không? Thế thì từ đấy chị suy nghĩ như vậy, cho nên là chị cố bằng mọi giá luôn á. Nghĩa là chấp nhận. Nhưng mà chắc cũng sẽ có những lúc mình cảm giác như là mình lo lắng rồi mình rầu rĩ, chứ cũng sẽ có những cái lúc như vậy chứ. Cái lo lắng về bệnh tật thì thực ra khi lên đến Đà Lạt là chị không lo nữa rồi. Chị nghĩ là thì giống như là mình thực hiện được ước mơ của mình rồi, đúng không? Không hoàn toàn như thế. Tức là chị nghĩ là cái môi trường này là cái môi trường chị đã chọn để cho con chị nó sống. Cho nên là nếu cái rủi ro xảy ra thì ở một cái nơi như vậy thì con chị nó cũng an toàn hơn ở thành phố. Chị nghĩ vậy. Mặc dù nó không có gần người thân, nhưng mà bên cạnh những con người rất là tử tế như thế, một cái môi trường nó ôn hòa giống như vậy thì con chị nó cũng sẽ tốt hơn. Cái thực phẩm trong sạch nữa. Đấy, nó tốt hơn. Tức là mình đã chọn được một cái nơi tốt cho con mình rồi, là cái thứ nhất. Sau nữa là mình nghĩ là
nghĩa là mình đã quá may mắn khi mà mình được sống dạng như là sống một lần nữa rồi đấy. Dạng như là đến cửa tử rồi mà còn quay về. Thì bây giờ hãy tận dụng tất cả những cái thời gian mà mình được sống á, mình làm những cái gì mình muốn đi. Nghĩa là để sau đấy là lỡ ngày mai mình có rủi ro xảy ra mình cũng không tiếc nữa, bởi tôi đã làm hết sức của tôi rồi. Cái suy nghĩ của chị là như vậy. Nghĩa là thà em cứ làm hết sức, còn thành công hay không thành công là thầy kệ nó, không tính đến. Đó, chị nghĩ như vậy. Thì đằng nào là mình giống như là mình cũng giống như là mình sống hết mình đi. Thì đó, nghĩa là lẽ ra thì 2005 nếu như chị là một người yếu ớt về tâm lý, chị suy sụp thì có thể là chỉ mấy tháng sau là chị lên đường rồi. Chị không sống được đến bây giờ. Bây giờ mình được khuyến mại thêm đến từng đấy năm rồi, mình còn đòi hỏi gì nữa. Nghĩa là bây giờ là thêm một ngày là thêm một ngày may mắn của mình. Không tính đến nữa. Còn ngày mai nó có đến thì cũng kệ nó, tại vì nó chưa xảy ra mà mắc gì mình lo. Nghĩ như vậy cho nên là gọi là rất là vui với từng cái khoảnh khắc luôn á. Mà chắc mấy người mà điều trị chung với chị người ta có cái tinh thần đó không? Ít lắm em. Nhất là những người mà điều kiện kinh tế ổn á. Chính ra những cái người giàu lại là những cái người mà người ta yếu ớt. Nghĩa là cái điều kiện người ta quá tốt đi, xong bắt đầu người ta nhìn người ta tiếc nuối, rồi người ta lo sợ. Thế là người ta cảm thấy cái lo sợ nó rất là mạnh, nó thôi thúc. Như hồi đấy là nằm kế bên giường chị là có một cái chị đấy cũng là ca dạ dày. Thế nhưng mà bà đấy là mới thôi, gọi là mới chớm thôi. Đấy, tức là mới chứ không phải là muộn đâu. Thế nhưng mà cái áp lực mạnh lắm. Tức là khi chị đến đấy là chị thấy nhá, cái đoàn người để đưa bà đến để điều trị là đông kinh khủng rồi. Đầy chật một phòng ấy, mười mấy người đưa một người đi chữa bệnh. Nên là điều trị, cái điều kiện nhà người ta rất là tốt. Thế rồi bắt đầu cũng hoảng hốt, khóc lóc này nọ, nói chung là ý như là ngày tận thế rồi đấy. Tức là người ta khủng hoảng dữ lắm. Cho nên là đến khi chị quay lại tái khám, chị hỏi thăm á, thì bác sĩ kêu là cô đấy được có 3 năm à. Có 3 năm là cô mất. Không hiểu cô bị nhẹ mà sao cô mất sớm. Hoặc là thì cái này bác sĩ không nói trước được. Nghĩa là sau khi phẫu thuật xong thì ai cũng như ai thôi, có người điều trị tiếp, có người không. Nhưng mà ý tức là cái rủi ro nó đến lúc nào thì bác sĩ không nói trước được. Chị là nằm trong 3% á. Thật sự luôn. Cái con số mà vượt qua được 10 năm á, nó rất là ít, nó hãn hữu lắm. Mà chị năm nay năm thứ 16 rồi đó. Thấy không? Kỳ tích rồi. Số nằm trong 3% của sự may mắn. Ê, mà nói từ nãy nhiều quá rồi. Trời cũng muộn rồi này. Có khi mà mình thu xếp mình đi ra chứ cứ ngồi tràn lan ngồi trong rừng còn xíu. Mặt trời rớt nhanh lắm á. Em nhìn nắng thế này thôi nhưng mà chút xíu em đi dọc đường là em thấy nắng tắt rất nhanh. When you surprised me by cleaning the house, it took me hours till my things were found. When you brought me daisies for a day, I'm allergic, I guess you know this too late. Dậy mấy đứa ơi. Mặt trời lên rồi kìa. Dậy đi chụp bình minh này. Ui, ra đây đánh thử thách nè. Nè, thấy không? Nắng tới cửa rồi đó. Đẹp quá. Dậy ra ngắm bình minh xí này. Lên kia. Bình minh tới phòng rồi sao? Ở đây ngủ đã quá. Đây ngủ đã, ở đây lạnh dễ ngủ. Cuộn chăn ngủ đã luôn. Nhưng mà hôm nay không có mây nha. Nếu có mây là chị đánh thức sớm hơn rồi. Ở đây hình như là lạnh hơn trong thành phố. Đúng rồi, lạnh hơn. Hồi sáng á, đi ra chỗ ban công này thấy phía kia không có mây á, cho nên là để cho ngủ thêm xí nữa. Nhưng mà giờ đẹp quá, chịu khó dậy đi. Ngủ phí. Thì em như đánh răng rồi ra chụp. Sáng mình đi ra cái kiểu nào chị? Nếu bình thường có mây, mình đi săn mây thì là mình chạy xuống dưới kia, dưới cái thung lũng 2 dưới kia kìa. Là cái chỗ này nó đẹp nhờ nó hoang sơ. Nghĩa là nó cái gì nó cũng tự nhiên á, thì nó không có chen với cái tiểu cảnh ở đây. Em đứng săn mây ở đây kìa, mà là em đứng trên mây á. Thấy đẹp không? Mây cực kỳ nhiều và nó đặc nữa. Mình ở đây đã lắm. Ở
đây mà mấy cái con đường mà đi xuống thung lũng là thường người ta làm nó xoắn này để cho nó giảm cái độ dốc á. Em tưởng tượng nha, những cái cây hồng này mùa hồng nó cứ vàng rực á, em đi xuống đây em mê, em không muốn về luôn. Rồi đứng khung hồng mà. Bây giờ không biết khung này luôn á. Thì ở đây thì chỉ có người địa phương thôi, tại vì người ta chưa có mở du lịch. Trong tương lai thì khu này du lịch sẽ nhiều, nhưng mà hiện giờ là nó còn nguyên như này chị thấy thích hơn. Công nhận là cái thung lũng này nó to thực sự luôn á. Nó to nhất Đà Lạt. Cái này mà tới đó mấy cây đó là cây hồng hết đúng không chị? Đúng rồi, những cái cây mà khô đấy là cây hồng tất. Thung lũng này là thung lũng gì chị? Cái này là thung lũng Trạm Hành, nhưng mà Trạm Hành này là Trạm Hành 2 này. Trên chỗ mình, chỗ hôm nhà mình là Trạm Hành 1, còn xuống đây là Trạm Hành 2. Sâu này, chỗ này là sâu nhất, mà cái mùa tháng 9 tháng 10 á, ở đây là mây cũng nhiều nhất này. Mưa một cái là mây đặt luôn, tại vì cái thung lũng nó sâu quá mà. Một là nó sâu, hai là nó giáp ranh giữa hai vùng khí hậu. Tức là đây là mình, còn dưới đấy là đơn dương, dưới đấy khí hậu nóng. Cho nên là nó cái độ dày của mây nó rất là nhiều, mà nó lâu tan lắm. Lúc đó vừa có hồng mà vừa có mây nữa. Đấy đó, đẹp lắm. Chị dẫn mấy bạn ấy xuống đây mà lúc 8 giờ thiếu vẫn còn đứng chụp hình mây thoải mái luôn. Nghĩa là nó tan rất là chậm. Đẹp, mình không phải là thức từ 3 giờ giống như những chỗ khác. 7 giờ dậy cũng được. Đây đi săn mây sướng lắm. Chị thường dẫn mấy bạn ở trong hôm mình này đi chơi không? Có chứ. Tại cái đối tượng khách mà chọn hôm nhà mình á, đa số là mấy bạn cũng thích tự nhiên, thích cái cảnh hoang dã giống vậy này. Cho nên là khi mà tới ở là hay đề nghị nhóm đông. Thì đó, thì mình cũng thuộc dạng ghiền cái chỗ này rồi, cho nên mình hay kể á, mà kể xong là các bạn đòi đi là chị dẫn đi thôi. Nhưng mà mỗi lần đi ngày nào cũng đi cực không? Là đi hôm nay cũng đi xa rồi, thấy lần nào cũng đi, là đi bộ không à? Em biết sao, tại vì chị không thấy chán, dạng như là mình đi xong rồi mình chia sẻ những cái thứ mình cảm nhận với mọi người á, tự mình thấy mình vui lắm. Thành ra cứ ngày nào cũng đi, cũng tới một cái chỗ gọi là nó có thể là lặp đi lặp lại gì đấy, nhưng mà mình không thấy chán. Sao cho khoảng tháng 9 tháng 10 tụi em quay lại. Cái này mà ở đây đẹp lắm. Lúc đó mà vừa có hồng vừa săn mây nữa. Nguyên một cái thung lũng nó vàng rực luôn. Lãng mạn kinh khủng. Nhìn lúc nào cũng lãng mạn hả chị? Nhìn ngoài cũng thấy lãng mạn hả? Em thấy nhá, đi xuống dưới này một cái là cái luồng không khí mà mình hít thở vào á, mình thấy nó rất là nhẹ, nó mát, rồi nó kiểu như là nó có mùi hương hoa này kia đấy. Xong rồi nghe chim chóc con này con kia nó hót, xong rồi tiếng nước nó chảy ấy. Những cái thứ đấy mình đi những chỗ khác mình khó để kiếm được một nơi nó giống như vậy. Wow, chạy đè vậy. Trời ơi, sao chạy nhanh vậy con? Chạy nhanh vậy con, chạy từ từ đấy chứ. Cố gắng. Chạy quá chạy luôn. Cái hồ là đẹp vậy? Nó không phải là hồ mà nó là cái đập. Cái này là đập Trường Sơn. Đập Trường Sơn hả? Nghĩa là như với trước chị nói đấy, tức là mỗi một thôn là nó có một cái đập nước. Thì thôn này thôn Trường Sơn. Hiểu rồi. Nghĩa là nó nằm ngay gần cái đường hầm Hỏa Sa mà mình sắp tới á. Nhưng mà cái chỗ này nó rất là đẹp, thì ra là khi mà đi vào hầm Hỏa Sa thì chị luôn là rủ mọi người là ghé xuống đây trước đã rồi đi, bởi vì nó quá đẹp đấy hả? Nó có hồ nước, nó có rừng, nó có thung lũng. Mà cái không khí ở đây thấy sướng không? Sướng nước bốc lên, thì nước bốc lên mát quá. Đảo quá. Mà có nhiều thời gian á, xuống đây ngồi trời đang nắng nhưng mà mình vẫn có thấy mát ha. Ủa mà sao em nghe nói hầm Hỏa Sa là đâu ở túc trên kia mà đâu phải ở dưới đây đâu? Bởi nghĩa là cái đường sắt Răng Cưa, mà cái tuyến mà ga Đà Lạt Tháp Chàm á, hồi đó là nó phải xuyên qua nhiều cái quả đồi, nhiều ngọn núi, mà mỗi một lần mà xuyên qua như vậy là người ta đều làm hầm. Mà cái đường hầm ở trên kia, mà cái chỗ mà đang mở du lịch ấy, nó có ở Khúc thôi, nhưng mà cái vị trí đấy nó thuận lợi, mà người ta đã khai thác du lịch rồi thì bọn các bạn là cứ nghe là hầm Hỏa Sa là các bạn vô đó các bạn chơi, đúng không? Đúng rồi, cái chỗ mà gần khu du lịch Suối Hồng đấy. Còn cái đường hầm này là cái đường hầm người ta chưa khai thác du lịch, mà nó lại là một trong những cái đoạn mà dài nhất của cái di tích đường sắt. Đậu xe đây thôi nè. Xe đây rồi. Chỗ này là tới cửa hầm rồi đó.
đâu? Hầm đâu? Hầm đâu? Nó núp sau mấy cái lùm rậm vậy. Là Dạ, cái khóa tới- cổ không chị? Không cần đâu, ở đây đâu có mất mát gì đâu mà khóa cổ. Dạ, ok. Để chìa khóa đưa đến tới đây đây. cũng được, nghĩa là em mà rút chìa ra, những khi em làm lỡ tay em làm rớt ở trong kia ra còn phiền chứ, không sợ đâu. Cái hòm đẹp quá. Vô. Bác kêu nghe vô. Tự nói tự gọi là Giờ mà có người nói có cái chắc anh có cả bánh chạy xỉu luôn. té xỉu. Chỗ này là dành cho những người thích cảm giác mạnh. Đi vô nếu mà vào trúng cái mùa mà nó có rơi á, em tưởng tượng em đi vô một đàn rơi nó nó bay ra. Bạn nào là yếu bóng biết. Giống phim ma quá à. Ủa bác sao chị biết cái này hay vậy? Thì đây nó ngay gác sát gần nhà mình. Nhưng Không, mà ý là cũng ở ai trước nói á. chị chứ sao chị biết được. Thì ở đây là sẽ biết. Mình dân địa phương mình Lăn phải lăn khác. lăn lăn. Té cái bịch này nha. Nhìn chân cẳng ánh là lát bưng ánh ra kia rửa chân nhá. Đi Đó. Đi vô đi sẽ Ủa, cảm cái này mình phải cầm flash lên chứ. em bật đấy đi, em bật cái đèn pin lên. Mọi người ok, còn mèo đen quá à. Không thấy đâu, chị bị lạc mèo. Đi nhá, nó có một cái gờ để ngày xưa chắc người ta làm để cho tránh nhá. Những cái gờ mà nó có nguyên một cái gờ đấy, là em sẽ đi theo cái gờ đấy là em đi được đến gần cuối đường hầm luôn á. Ôi, hấp dẫn quá. Này em đi trước đi, ái nói cái cảm giác mạnh nữa. Từ khi nào mèo trở nên gan dạ vậy trời? Không. Gà nhát chết. Cẩn thận nha. Đi mình cái sợ ma của hai Em đông cầm tay qua bên đây này cho chắc ăn nè. Này Đó, với cái thằng nằm cho tốt. Đây, Trời ơi. cái này kiểu giống trong cái phim Thám Hiểm quá nhỉ? Cày vô sau cày lạnh nha. Cảm thấy lạnh. Ở đây kể cả giữa trưa Đi. thì có thấy lạnh. Ủa tại sao vậy chị? Tức là thứ nhất là nó chui dưới lòng đất, thứ hai là bên trên em thấy không? Nè, nước nè. Ôi, Ủa em đập cây đá chạy xuống hay sao chị? Tức là nước nó thấm từ xuống với cái kẽ, cái chỗ giáp nối của cái khung hầm này nè. ủa mấy là nước này đâu ra? Thành nước á. Bây giờ nhá, em thấy nhá, bên trên nó là nguyên quả nối đúng không? Thì nước ở trong đất nó thấm. Còn thấm giống như mình đào giếng á. Đấy. Này nó nhiều này. Giống mấy cái hang động không? Đang vừa gọi xuống để soi cái chân đi để cho nó cẩn thận. Ủa? Ê, hình như ở đây có cái con gì vậy chị? Đâu. Có ra nước nè. Wow, tôm Cạn. Trời ơi. đây. Ủa thêm tôm ở đây. Coi xem còn nhiều đúng không? Đi cả ngày rồi chưa mệt thì sao mọi người còn ngồi đây nữa? Mai tụi em về rồi nên hôm nay muốn tận hưởng một xíu. Thấy cái không gian này đẹp quá. Nhìn trời như sao nè. Yên bình quá hả? Dạ. Ngủ thì tiếc quá. Có thêm bình trà đi cho nó có vẻ tí chứ. Này là hương vị Tết còn lại của nhà mình á. Dạ cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Chị chưa ngủ sao? Thấy chị chưa ngủ sao? Nghe tiếng đàn để chị đi sang chứ. Dạ. Mèo phá thấy giấc ngủ chị vậy nè. Đó, ai biết đâu. Tưởng Không mà thấy dễ thương quá. Tự nhiên ở đây nó đang yên tĩnh nghe bập bùng tiếng guitar á. Ai mà ngủ nổi. Chị ơi em muốn hỏi chị suy nghĩ này chút xíu. Tại vì em thấy hiện nay á, cũng có nhiều bạn có ý tưởng là bỏ phố về rừng. Rồi và đặc biệt là Đà Lạt thì có nhiều bạn là muốn về Đà Lạt sống. Thì tụi em cũng vậy, thì tụi em hiện tại là tụi em về đây sống khoảng 6 tháng rồi. Thì tụi em cảm nhận rất là thích Đà Lạt. Nhưng mà có thể là tụi em còn trẻ, tụi em vẫn có thể đi tiếp một vài nơi nữa. Rồi sau đó là có thể mình quyết định là mình sẽ ở lại một nơi khác hoặc là Đà Lạt. Em cũng không biết nữa, em cũng không chắc, nhưng mà hiện tại em cũng thích Đà Lạt. Nhưng mà hiện tại là chị đã sống ở Đà Lạt khoảng 11 năm rồi, đúng không? Thì vì sao mà cái lý do đầu tiên mà chị lên Đà Lạt đó là vì giống như là chị muốn chữa bệnh, chị muốn tìm một nơi nó khác đi để mình thay đổi cách sống của mình, sinh hoạt của mình.
hiện tại là chị đã hoàn thành rồi, giống như là chị đã thành công chị rồi. thành công rồi. Thì Ít nhất là chị đã trụ được 11 năm là thành công rồi đúng không? 11 năm là thành đạt. Chị cũng muốn hiện tại mình đã thành công rồi, mình đã chữa được bệnh giống như vậy, và chị có muốn quay về Sài Gòn hay quay về quê hương ở Hà Nội không? Không, chưa đủ, chị tham lắm. 1 năm là thành người Đà Lạt rồi đó. Em biết là sao không? Khi mà người ta đã chọn được một cái chỗ bình yên gọi là dành cho mình ấy, mà cảm thấy nó phù hợp với mình về mọi mặt thì không ai muốn rời đi nữa đâu. Chứ còn như cái suy nghĩ của em là nghĩa là em cũng muốn lên đây, em cũng muốn lập nghiệp ở đây, mà em muốn hỏi một cái người đi trước em mà có thể nói là đã trụ được đến giờ này á, cái kinh nghiệm á, thì cái câu này là chị nghe nhiều bạn ở trên các cái group á, hỏi nhiều lắm. Nhiều người đưa ra cái ý này, hay hỏi là chứ Đà Lạt có đáng sống không, hoặc là theo các bạn thì có nên mà bỏ phố về rừng không. Câu đấy chị nghe nhiều lắm. Nói thực ra thì nghĩa là khi em đứng ở cái trên cương vị một người khách đi du lịch ấy, thì ai cũng mê Đà Lạt. Tức là ai cũng thấy là ôi sao nó đẹp thế, nó lãng mạn thế, nó thanh bình thế. Thế nhưng bước vào một cuộc sống thực tế, ngay cái phút đầu á, để mà làm quen rồi để mà tồn tại được á, thì nó khó khăn hơn rất là nhiều. Ví dụ như chị chẳng hạn, em thấy là nó cũng gian nan nhiều lắm. Ví dụ như trên cái đoạn đường đi đấy, em nghe chị kể những cái khúc ấy, chẳng hạn là chị phải tập chở đồ này, chị phải tập làm những cái công việc của một cái người nông dân, mà trong khi từ xưa giờ chị chưa được làm. Nghĩa là những cái thứ mà mình phải thích nghi để mà mình tồn tại ở cái đất này thì nó không hề đơn giản. Còn được hay không được thì nó lại phụ thuộc vào cái sự quyết tâm của mình. Em kiên trì hay không, em có gọi là cố gắng hết mình hay không. Còn như bây giờ nếu mà ai hỏi chị thì chị đều nói là bạn cứ sống hết mình đi. Khi mà bạn sống hết mình và bạn chấp nhận bạn thay đổi thì bạn thành công. Ở đâu nó cũng có khó khăn hết, chứ chả có chỗ nào là cái chỗ thuận lợi cả, thực sự. Kể cả những thành phố lớn, nó không khó khăn về mặt này, nó khó khăn về mặt khác. Đó, nếu mà mình nản thì mình phải bỏ cuộc giữa chừng thôi. Ví dụ như chị chẳng hạn, chị nản thì có khi là chỉ lên đây được mấy tháng thôi. Chị chật vật rồi chị loay hoay, chị thấy là trời ơi sao kiếm đồng tiền ở đây nó khó thế. Có khi ở dưới thành phố mình chỉ cần ngày mình tới công ty, mình ngồi mình trực cái điện thoại thôi, mình cũng kiếm được mấy trăm ngàn rồi, tại sao ở trên này sao khó nữa. Nếu mà suy nghĩ như vậy á, xong bắt đầu nản thì rút lui, thì coi như bỏ cuộc. Mà bỏ cuộc thì không có ngày hôm nay. Thành thử ra là được hay không được, hoặc là đáng sống hay không đáng sống, nó phụ thuộc vào mình, chứ đừng đổ tại môi trường. Thực sự theo chị là như vậy, không đổ tại môi trường đâu. Cái chuyện đáng sống á, thực ra nó không phải là vấn đề về nản hay không nản đâu, mà là thực sự nó có phù hợp với bản thân mình. Có thể mấy bạn đó thời điểm đó tới mấy bạn đó, những cái mà cái nơi đó cung cấp cho mấy bạn không phải là cái các bạn cần, mấy bạn nản thôi. Đúng. Còn nếu mà thực sự là như chị á, thì đây là những cái thứ chị tìm kiếm thì dù có nản mấy á, chị vẫn cảm thấy là nó xứng đáng. Đúng. Nghĩa là thì người ta nói đấy, hạnh phúc là từ bản thân mình thôi đấy. Mình tự bằng lòng, mình thấy là công việc này nó mang lại cho mình niềm vui. Còn cái chuyện mà nó tạo ra cái gì, hoặc là nó lợi ích đến đâu á, mình đặt nặng nó quá thì tự mình áp lực cho mình, thì mình lại mất đi cái niềm vui của mình. Mà tóm lại là cái gì càng đơn giản nhất thì nó sẽ càng dễ chịu nhất. Đừng có nghĩ mọi cái nó to tát lên. Em cứ sống thật đơn giản thôi, gần với thiên nhiên. Thì đấy, em thấy như chị vui với cái rất là nhỏ. Chị mở cửa ra, chị nhìn thấy con mèo đấy thôi là chị đã đủ thấy là ôi sao sung sướng. Hoặc là đi ra đường á, ngày nào cũng đi một cái con đường đấy, cũng vào trong cái khu rừng đấy. Nhưng mà nhiều lúc mà nhìn thấy nắng chiều á, cứ xiên dưới các gốc thông á, mặc dù mình đang lấm lem, mình rất là gọi là mệt mỏi, nhưng mà cũng sẵn sàng là dừng lại để ngắm nó một chút. Như là mình có thể tận hưởng những cái thứ gọi là đẹp đẽ của cuộc sống. Thì là lúc đấy là mình thấy cuộc sống có giá trị do bản thân mình hết. And they are from people just like me.